Ok, giờ mình sẽ biến cái cốc này nó sẽ bốc khói nhá. Ở đây mình chọn chế độ bốc đi. Còn ví dụ như ở đây mình chọn extended đi, xem như nào nhỉ. 256 này, 50 140, 256 50 140. Ok. 145 này. Khi đấy thì mình sẽ có như hình đã nhá. Tiếp theo nữa thì mình sẽ phải xuống cái đây, mình sẽ phải xuống cái E này, phim method nha. Cái phim method master, physics master. Mình sẽ xuống cái physics master này, mình sẽ cho nó ấy nhá, mình sẽ cho nó xuống dưới đây chẳng hạn. Mình sẽ cho nó làm nó kiểu nó bốc khói lên như này nhá. Ok. Còn ở đây, ở điểm này mình sẽ cho cái này nó dày lên một tí thì nó sẽ dày hơn nha. Ok, khi đấy thì mình sẽ có được cái hiệu ứng như này nhá. Đó, còn không thì đẩy nó lên đây. Mình đẩy nó lên đây, kiểu cốc nó tầm đây thôi. Ok. Mình không thì mình cho nó xuống dưới đây. Xuống dưới thì nó không hiện lên đâu. Ok, như này đã nha mình nhá. Ok, tiếp theo mình sẽ vào cái particle master này nhá. Cái particle master mình sẽ chọn theo kiểu E. Đây, particle master nha. Xong chọn sang cloudnet, được chưa? Mình chọn sang chế độ cloudnet. Xong sang cloudnet này thì mình sẽ cho ra lên 86. Rồi mình sẽ cho ra nó tầm lên đây thôi. Rồi. Cho opacity nó xuống. Opacity nó cho tầm khoảng 4 thôi. Đó, khi đấy thì mình sẽ được một cái khói nó sẽ như này nhá. Còn cái thằng này ra này sẽ cho nó nhỏ xuống tí. Thì mình sẽ được cái tênh nó sẽ như này nhá. Đó. Thì tất nhiên là mình cũng không nên để nó quá lộ liễu như này. Mình sẽ để tầm như này thôi. Đó. Khi đấy thì mình sẽ được một cảm giác là cái cốc này đang bốc khói nhá. Đó, nó đơn giản như này thôi. Đó. Mình sẽ chọn chế độ cloudnet cho opacity nó xuống nó phù hợp tí là được. Thì opacity mình cho 3 thôi. Đó, khi đấy thì mình sẽ thấy là nó sẽ xuất hiện khói như này nha. Ok, đơn giản như này thôi.